Bây giờ mình sẽ mở cái này ra để các bạn cùng theo dõi các bạn nhé. Các bạn dùng lực xoay tròn nhẹ hoặc là bẻ ra, nó ra là ra liền các bạn. Cái này rất đơn giản, nó chỉ gắn ốp bên trong nhẹ nhàng vậy thôi. Sau khi các bạn mở ra thì các bạn sẽ thấy được là đây là cái loa nhỏ để nghe. Dưới cái này là pin nhỏ. Mình sẽ lấy pin nhỏ này ra để cho các bạn xem. Mới nhìn qua là thấy kích thước nó cũng gần bằng viên pin mình mua rồi các bạn ha. Nó gần như bằng nhau rồi các bạn ha. Có hai sợi dây pin này này. Muốn thay pin này thì các bạn nhả hai mũi hàng ở đây ra bằng cách là lấy kéo này ra các bạn. Đầu tiên các bạn lấy băng keo này ra, sau đó các bạn dùng băng keo khác các bạn nha, băng keo dạng bình thường thôi. Ở đây các bạn thấy hai cái chân pin này, các bạn nhả hai cái mũi hàng âm dương này ra, đỏ là dương và chúng ta sẽ hàng qua viên pin mới các bạn. Rồi, cách làm là như vậy các bạn nha, rất đơn giản. Bây giờ mình sẽ tiến hành hàng. Mình sẽ dùng máy hàng nhả hai sợi dây này ra các bạn. Mũi đỏ ra rồi nha, mũi đen ra luôn rồi các bạn. Pin hỏng ra đây. Pin mới để sẵn sàng thay vào là bên này các bạn nha. Bây giờ hai sợi ở đây, hai sợi dây này mình cũng sẽ hàng vào hai cái chốt, chứ không phải nối vào đây các bạn, để cho nó có sự an toàn. Mà muốn như vậy thì các bạn phải dùng dao cắt cái này ra các bạn. Mình sẽ cắt cái này ra để nhìn thấy được cái viên pin đây các bạn, màu đỏ và màu đen đây ha. Bây giờ việc của chúng ta là gì? Đó là hàng hai dây đỏ vào dây đỏ, dây đen vào dây đen, chỉ như vậy thôi các bạn nhé. Và mình sẽ thao tác hàng cho các bạn xem nha. Thao tác hàng là xong rồi các bạn. Kiểm tra lại kỹ càng, mũi đỏ hàng vào chân dương, mũi đen hàng vào chân âm, và các bạn dán cái này lên lại để bảo vệ, hoặc là các bạn dùng keo mới các bạn ơi, hoặc là dùng băng keo mới các bạn nhé. Rồi, sau khi hàng xong rồi thì nhẹ nhàng úp nó vào vị trí. Động tác này rất quan trọng các bạn. Mình cần cho nó thêm một tí băng keo để an toàn bạn ơi. Mình sẽ cho nó thêm một tấm băng keo mỏng thôi, không cần dài, không cần dày các bạn nhé. Mình sẽ cắt nó bớt. Bây giờ mình sẽ ốp vào, hy vọng với cái độ dày của nó là vừa đủ. Rồi, và xoay đúng cái vị trí của cái. Rồi các bạn nhấn vào đây các bạn. Đó, đỏ rồi các bạn ơi. Đó, đỏ rồi các bạn thấy đỏ rồi ha.
chứng tỏ là pin đang hoạt động. Trước khi thay thì pin của nó là không bấm được, chỉ dùng chưa tới 1 phút là nó đã tắt rồi các bạn ơi. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành sạc cho nó đầy luôn các bạn ha. Đỏ đen ở đây là đang sạc các bạn. Cho luôn mà này vào. Đỏ cả hai rồi. Như vậy là mình đã thay xong cái pin rồi các bạn nha. Trong khi chờ đợi nó sạc á, thì mình sẽ nói với các bạn cái này và các bạn lưu ý thật kỹ nha. Khi mua pin này á, là nó có 3 cái số liệu kích thước. Ví dụ pin nó đây là 40, 09, 10 thì các bạn hãy nghĩ rằng 40 là bề dày của cái này. Bề dày cái này các bạn. 40 là bề dày. 09 là bề rộng của cái dây này, của mặt trước này, 09 các bạn. Và 10 là chiều dài của viên pin là 10 mm á. Và các bạn mua đúng như vậy. Trên mạng á, nó có số liệu kèm theo đằng sau của viên pin là 40, 09, 10 thì các bạn mua đúng như vậy. Còn cái này xác định như thế nào các bạn lấy thước mà đo các bạn nhé. Đo bề dày là đang 4 mm, đo mặt trước bề rộng này là 09 mm và đo chiều dài viên pin là 10 mm thì các bạn xác định đúng như vậy để mua. Nếu các bạn mua lớn quá thì các bạn để vào bên trong này không được, nhét vào bên trong này không được. Mà các bạn mua nhỏ quá thì nó lại là bỏ vào được nhưng là yếu, dung lượng yếu, nó dùng rất là nhanh hết và mất công các bạn lại thay pin mới. Hôm nay như vậy là hướng dẫn các bạn rất là rõ ràng, chi tiết và dễ. Và cuối cùng mình muốn nhấn mạnh là tất cả các cái loa Bluetooth, tai nghe Bluetooth đều là như vậy. Kết cấu bên trong là đều giống nhau các bạn nha. Mở ra là nó gồm có một viên pin là chủ lực nhất, lớn nhất. Kế tới là loa. Kế tới nữa là bo mạch ở bên trong cái sườn này, bo mạch Bluetooth. Video mình xin dừng ở đây và chúc các bạn mua pin nhỏ này về thay rất thành công. Các bạn không cần phải thay loa Bluetooth mới các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.